Để tìm hiểu về quản lý, thế nào là quản lý xã hội, thì trước hết chúng ta cần tìm hiểu cái khái niệm về quản lý. Thế vậy thì quản lý là cái gì? Ờ, thì thưa các bạn, là xuất phát từ ờ, hiện nay thì có rất nhiều những cái quan niệm khác nhau về quản lý, mà xuất phát từ những cái góc độ nghiên cứu khác nhau. Thì rất nhiều học giả trong và ngoài nước đã đưa ra những cái giải thích, những cái quan niệm không giống nhau về quản lý, và cho đến nay thì vẫn chưa có một định nghĩa thống nhất về quản lý. Đặc biệt là từ thế kỷ 21, quan niệm về quản lý ngày càng phong phú. Các nhà khoa học thì đã đưa ra rất nhiều những cái định nghĩa khác nhau về quản lý. Ở đây thì tôi có thể khái lược một số cái định nghĩa, ví dụ như Taylor, một kỹ sư, một nhà quản lý học người Mỹ, thì ông cho rằng làm quản lý là phải biết rõ muốn người khác làm việc gì, và hãy chú ý đến cách tốt nhất, kinh tế nhất mà họ làm. Thế còn Fayeur, một nhà quản lý học người Pháp, sinh năm 1841 và mất năm 1925, thì ông cho rằng quản lý là một hoạt động mà mọi tổ chức, gia đình, doanh nghiệp, chính phủ đều có, và nó gồm 5 cái yếu tố tạo thành. Một là kế hoạch, hai là tổ chức, ba là chỉ đạo, bốn là điều chỉnh, và năm là kiểm soát. Như vậy, quản lý theo quan điểm của ông chính là thực hiện kế hoạch, tổ chức, chỉ đạo, điều chỉnh và kiểm soát. Tiếp đó thì Mary Parker thì cho rằng quản lý là nghệ thuật khiến công việc được làm bởi người khác. Một nhà quản lý học người Mỹ, Haskell, sinh năm 1909 và mất năm 1984, cho rằng quản lý ở đây được hiểu là xây dựng và duy trì một môi trường tốt, giúp con người hoàn thành một cách hiệu quả mục tiêu đã định. Như vậy có thể thấy khái niệm về quản lý có thể được hiểu là một quá trình tác động liên tục, có tổ chức, có ý thức, và hướng mục đích của chủ thể vào đối tượng nhằm đạt được hiệu quả tối ưu so với yêu cầu đề ra. Thì đây là cái khái niệm mà theo tiếp cận xã hội học mà trong cái cuốn Xã hội quản lý của tác giả Vũ Hào Quang, nhà xuất bản Đại học Quốc gia, xuất bản năm 2004. Thế như vậy, rõ ràng ở đây bản chất quản lý là một loại lao động để điều khiển lao động xã hội ngày càng phát triển, và các loại hình lao động phong phú phức tạp thì hoạt động càng phong phú phức tạp thì hoạt động quản lý lại càng có cái vai trò quan trọng. Thế thì vậy quản lý xã hội là gì? Thì chúng ta có thể đi đến cái khái niệm về quản lý xã hội. Quản lý xã hội là quá trình tác động tới các quan hệ xã hội, hiện tượng xã hội và quá trình xã hội nhằm mục đích ổn định và phát triển xã hội thông qua quan hệ giữa chủ thể quản lý và đối tượng quản lý. Như vậy, khái niệm này chỉ ra những cái nội dung nào? Thì có thể thấy là quản lý xã hội ở đây nó là một cái sự tác động có mục đích, có ý thức của chủ thể quản lý vào xã hội để nhằm sắp xếp và duy trì các cái phẩm chất đặc thù của xã hội để đáp ứng cái sự tồn tại và phát triển của xã hội trong tất cả các lĩnh vực của đời sống xã hội, ví dụ như kinh tế, chính trị, văn hóa xã hội. Và chức năng của quản lý xã hội đó là bảo đảm việc thực hiện các nhu cầu phát triển và tiến bộ xã hội cho toàn bộ hệ thống xã hội cũng như là các tiểu hệ thống của nó. Như vậy thì quản lý xã hội là quản lý cái gì và quản lý những cái nội dung nào? Thì những cái nội dung chủ yếu quản lý theo cái tiếp cận xã học thì nó bao gồm những cái nội dung cụ thể sau. Một là quản lý một đơn vị dân số có tổ chức, vùng lãnh thổ thuộc về xã hội mình quản lý. Ví dụ như là ở Việt Nam chúng ta thì chúng ta quản lý theo các cấp đó, cấp xã, cấp tỉnh, thành phố và cấp trung ương.
đó là quản lý theo đơn vị dân số và vùng lãnh thổ. Thứ hai là quản lý các nhóm xã hội với chức năng nhiệm vụ riêng đã được xã hội phân công. Thứ ba, cái nội dung thứ ba đó là quản lý nền văn hóa chung với những giá trị chuẩn mực cốt lõi, sự thống nhất hoạt động của các đơn vị xã hội, từng đơn vị xã hội với những đặc thù riêng cả về cơ cấu, cấu trúc, chức năng của nó. Thế thì nhiệm vụ của quản lý xã hội thì nó bao gồm những nhiệm vụ nào? Thì xin thưa ở đây nó có mấy cái nhiệm vụ chính như này. Một là thiết lập các tiêu chuẩn, các chỉ báo xã hội. Thiết lập các tiêu chuẩn, các chỉ báo xã hội. Thì ở đây thì nhà quản lý làm công tác quản lý xã hội sẽ thiết lập lên các cái tiêu chuẩn, các cái chỉ báo xã hội để giúp cho việc quản lý xã hội. Thứ hai là phân loại các vấn đề xã hội. Nhà quản lý sẽ tìm cách phân loại các vấn đề xã hội, ví dụ như những vấn đề liên quan đến mại dâm, ma túy, tệ nạn xã hội, vân vân, các vấn đề liên quan đến môi trường, các vấn đề liên quan đến dân số, lao động, việc làm, thì đó là cái việc phân loại các vấn đề xã hội để chúng ta quản lý làm sao cho tốt và phân cho các cơ quan quản lý theo cái lĩnh vực mà mình quản lý. Thứ ba là áp dụng các phương pháp quản lý một cách khoa học để giải quyết các vấn đề đó. Thì cũng là một cái nhiệm vụ của quá trình quản lý xã hội. Làm sao để tìm ra những cái phương pháp quản lý khoa học giải quyết những cái vấn đề đang tồn tại, những cái vấn đề đang tạo ra những cái bức xúc trong xã hội. Thứ tư là lập kế hoạch về thực hiện các quan hệ xã hội và các quá trình xã hội. Thì lập kế hoạch là và thực hiện các cái quan hệ xã hội, các quá trình xã hội chính là một cái nhiệm vụ của quản lý xã hội. Chỉ có việc lập kế hoạch thì mới giúp cho quá trình quản lý đạt được hiệu quả. Thứ năm, nhiệm vụ thứ 5 của quản lý xã hội đó là dự báo xã hội. Thì nhà quản lý phải dự báo được những cái biến đổi của xã hội trong tương lai, những cái vấn đề xã hội, những cái quá trình hiện tượng xã hội trong tương lai nó sẽ như thế nào, nó sẽ xảy ra như thế nào để có cái biện pháp, cái cách thức, cái phương pháp quản lý phù hợp. Thì đó là 5 nhiệm vụ căn bản của quản lý xã hội. Thế thì hiệu quả của quá trình quản lý xã hội nó phụ thuộc vào yếu tố nào? Thì thưa các bạn là hiệu quả của quá trình quản lý xã hội nó phụ thuộc vào rất nhiều yếu tố. Và từ xưa đến nay thì có nhiều cái quan niệm khác nhau về vấn đề này. Ở đây xin chia sẻ với các bạn một số cái quan niệm làm sao để quản lý hiệu quả. Ví dụ như là quan niệm của Khổng Tử. Thì Khổng Tử cho rằng để quản lý xã hội tốt thì người quản lý phải có đức trị, tức là lấy đức làm gốc. Đức ở đây thì bao gồm các yếu tố về nhân, nghĩa, lễ, trí, tín, bao gồm 5 yếu tố đó. Thì theo Khổng Tử thì trong một xã hội, để một cái xã hội đó hoạt động tốt, để xã hội đó phát triển tốt, để quản lý được cái xã hội đó phát triển tốt thì phải giáo dục để người công dân của mình có được 5 cái đức tính này: nhân, nghĩa, lễ, trí, tín. Quan niệm thứ hai là quan niệm của Hàn Phi Tử. Thì Hàn Phi Tử cho rằng bản chất con người là hám lợi, hám quyền lực, cho nên để quản lý xã hội thì phải dùng pháp trị, tức là dùng luật pháp. Và nhà quản lý này đã đưa ra 3 cái yếu tố, đó là giúp cho nhà quản lý xã hội, đó là thế, pháp và thuật. Thế, pháp và thuật. Thế thì thế ở đây nó chính là cái mối quan hệ về mặt quyền lực. Quyền lực tập trung vào một người, quyền lực tập trung vào một người, và trong xã hội đó thì quyền lực tập trung vào vua. Vua là thiên tử, là người, là con của trời, được phái xuống trần gian để trị vì đất nước, trị vì thiên hạ, và vua là người có quyền lực tối cao. Thế còn pháp ở đây được hiểu đó là phép tắc, đó là luật pháp do
nhà nước đặt ra và do triều đình trong cái thời đại của Hàn Phi Tử thì do chính là vua triều đình lập ra. Thuật ở đây là chính là thuật cai trị, đó là nghệ thuật cai trị. Thì theo với cái tư tưởng của Hàn Phi Tử thì kết hợp ba cái yếu tố này sẽ giúp cho nhà quản lý xã hội một cách hiệu quả. Với một cái tư tưởng quản lý theo binh pháp Tôn Tử thì binh pháp Tôn Tử có hai cái nội dung quan trọng mà binh pháp đưa ra trong cái quản lý xã hội, đó là chiến lược sử dụng quyền lực và kỹ thuật dùng người trong quản lý con người. Thì với hai nội dung này thì để sử dụng được cái chiến lược quyền lực thì nhà quản lý phải hiểu và phải có đạo, trời, đất, tướng, pháp, thế, hư, thực là những cái yếu tố giúp cho nhà quản lý có thể thực hiện được cái chiến lược sử dụng quyền lực. Và để có được kỹ thuật dùng người trong quản lý xã hội thì nhà quản lý cũng phải có quyền lực, có mưu lược, có quyền thuật. Thì đó là những cái yếu tố giúp cho nhà quản lý tốt xã hội của mình. Trong xã hội hiện đại, các lý thuyết quản lý hiện đại ví dụ như của Eaton Mayer thì ông cho rằng để quản lý hiệu quả thì nhà quản lý phải khuyến khích vật chất, phải có cái sự khuyến khích vật chất và năng suất lao động, giải quyết vấn đề mối quan hệ xã hội và năng suất lao động, quản lý dân chủ, lợi ích hài hòa. Thì đây là cái phương châm mà lý thuyết quản lý hiện đại của Mayo sử dụng. Bên cạnh đó thì một số cái thuyết như là thuyết nhu cầu của Maslow, ông đưa ra 5 cái nhu cầu chính, đó là nhu cầu sinh lý, nhu cầu an toàn, nhu cầu xã hội, nhu cầu được tôn trọng và tự thể hiện bản thân. Thì đây là những nhu cầu căn bản của một con người, và để quản lý thì nhà quản lý sẽ có những cách thức tác động vào những nhu cầu này để các cái thành viên, để xã hội thực hiện theo cái ý định của nhà quản lý. Bên cạnh đó thì những cái một số cái lý thuyết là thuyết X, thuyết Y của Gregor, rồi thuyết hai nhân tố của Habermas, vân vân. Thì những cái nội dung này thì đề nghị các bạn chúng ta nghiên cứu thêm, chúng ta có thể search tài liệu trên mạng, nghiên cứu thêm trong tài liệu để làm rõ hơn cái vấn đề về quản lý xã hội.